Thật ra đây là một ngôi trường mà không đa số mọi người ở Việt Nam không ai biết cả. Tại vì gọi là vô danh tiểu tốt à. Xin chào tất cả các bạn. Ở video ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn lý do vì sao mà mình chọn ngôi trường mình đang theo học hiện tại và những cái tiêu chí mà mình đã đặt ra khi mình chọn trường khi đi du học. Mình đang theo học tại trường SPJ School of Global Management. Ngôi trường này có 4 cơ sở ở 4 thành phố khác nhau: Singapore, Mumbai, Dubai và Sydney. Đối với cái khóa mà mình đang theo học á, là khóa quản trị kinh doanh cử nhân á, thì mình học 3 năm, mình học 4 năm ở 3 nước khác nhau. Năm thứ nhất thì ở Singapore hoặc là Mumbai. Thường thì mình để ý thấy các bạn sinh viên quốc tế thì sẽ chọn Singapore là điểm đến đầu tiên. Mumbai thì đa số là các bạn từ Ấn Độ thôi. Rồi học kỳ 2 của năm nhất các bạn có thể chọn chuyển sang Singapore hoặc là tức là chuyển qua chuyển lại á. Rồi đến năm 2 thì tất cả mọi người sẽ học ở Dubai và 2 năm cuối thì bọn mình sẽ học ở Sydney và tốt nghiệp ở Sydney. Thật ra đây là một ngôi trường mà không đa số mọi người ở Việt Nam không ai biết cả. Tại vì gọi là vô danh tiểu tốt à. Nhiều bạn đã inbox hỏi mình là trường của chị như thế nào, tại sao chị lại chọn ngôi trường này có liên quan gì tới ngoại thương hay không. Thứ nhất đó là nó không liên quan gì tới ngoại thương cả. Một số bạn nhầm lẫn là tại vì ở trường ngoại thương cơ sở 2 á, nó có một cái văn phòng tư vấn du học tên là CEC. Ở cái văn phòng đó thì cũng như tất cả những cái văn phòng tư vấn du học khác, họ tìm học bổng, thông tin về các ngôi trường ở trên thế giới mà có offer học bổng cho sinh viên Việt Nam. Họ cũng tìm tất cả những thông tin đó thôi và họ giới thiệu cho sinh viên, làm cho nhiều bạn hiểu lầm là những cái ngôi trường đó nó liên kết với ngoại thương, nhưng không, đây không phải là chương trình liên kết nha, nó chỉ là cái văn phòng tư vấn du học thôi. Vậy thì lý do tại sao mà mình chọn ngôi trường này mà không tiếp tục theo học tại ngoại thương, một ngôi trường gọi là một trong những trường top ở Việt Nam, đúng không? Bỏ ngôi trường đi theo cái ngôi trường mà ít người biết được. Thứ nhất đó là ngay từ khi mà mình bắt đầu nhen nhóm cái ý tưởng đi du học từ hồi cấp 3 á, thì mình cũng đã tìm hiểu khá là nhiều, đọc nhiều, rồi đi dự các cái forum của các anh chị du học sinh Việt Nam mà trở về á, như kiểu Vietabroader hay là những cái school fair, kiểu các cái ngôi trường tập trung lại giới thiệu về họ để mà thu hút sinh viên á. Thì mình có một câu nói mình cực kỳ ấn tượng mà rất nhiều các anh chị du học sinh đã nói với mình, đó là Đăng Không đã chia sẻ, đó là em phải chọn cái ngôi trường nào mà nó phù hợp với em, chứ không phải là một ngôi trường mà top, không phải là lên mạng gõ top 10 trường đỉnh nhất nước Mỹ, top 10 trường đại học ở Úc gì đó rồi apply vào, không phải như vậy. Đúng, mình sẽ nghe theo cái lời khuyên đó. Sau một năm học ở ngoại thương và có tìm hiểu một chút đó, thì mình nhận ra thế này: kiến thức căn bản nền tảng về kinh tế thì người ta dạy ở đâu cũng giống nhau cả thôi, kể cả ở Việt Nam, kể cả ở nước ngoài. Vì mình đang theo học ở đây và mình xác nhận là cái thông tin đó là chính xác, tức là nó giống nhau. Cái điều mà tạo ra sự khác biệt không phải là cái chương trình học không, mà nó còn là đó là cái sự va chạm văn hóa, cọ sát và với kinh nghiệm thực tế. Và ngay từ đầu á, đối với mình cái việc mà giao lưu quốc tế rồi cọ sát với các nền văn hóa khác nhau á, nó đã là một cái gì mà mình rất là kiểu đam mê rồi. Cho nên là mình đã quyết định chọn ngôi trường đó là vì cái lý do như thế. Được đi du lịch nhiều nơi mà. Nhưng khi mình vào ngôi trường này á, mình bị sốc, tức là bị so sánh á, liên tục so sánh á. Chưa đầy một năm học ngoại thương nhưng mà mình đã học được rất là nhiều. Tại vì cái môi trường mà sinh viên tạo ra cho sinh viên nó thực sự quá tốt. Cho nên bạn vào đó là bạn kiểu học được thôi, kiểu như cứ thêm càng ngày càng học được, học rất là nhiều. Thì mình đã quen với cái cách làm việc và mọi thứ nó đã kiểu như đâu vào đấy rồi á. Cho nên khi mà mình qua bên đó thì mình bắt đầu so sánh. Bản chất ngôi trường mình đang theo học á, nó không có các cái câu lạc bộ mà nó trường tồn cả mười mấy năm như ở ngoại thương, mà nó chỉ có những cái câu lạc bộ mỗi năm là một thế hệ câu lạc bộ mới. Sinh viên năm nhất phải gây dựng lại từ đầu, vì vậy họ sẽ thiếu kinh nghiệm
Nhưng quan trọng là nhìn vào kết quả, họ làm không hề tồi các bạn. Tất nhiên là có thiếu kinh nghiệm một chút cho nên làm cái này cái kia nó hơi bị sai sót một tí, nhưng mà thực ra nhìn chung về kết quả nó không hề tồi. Và mình buộc phải thừa nhận á, là cái cách làm việc mà mình đã quen á, nó có thể là cách làm việc tốt nhất, nhưng mà đối với người Việt Nam thôi nha, đối với cái môi trường đó, với cái văn hóa đó, với một cái hoàn cảnh nhất định đó. Còn khi mà các bạn ra ngoài rồi á, thì đây cũng là một bài học xương máu cho mình, thì bạn phải mở lòng và chấp nhận những cái nền văn hóa khác. Nói về điểm cộng và điểm trừ của cái ngôi trường mình đang theo học. Điểm trừ trước đi ha. Nhưng mình không biết là ở các cái ngôi trường khác thì nó sẽ như thế nào, nhưng mà ở ngôi trường này mình thấy thủ tục nó kiểu hơi rườm rà và nhiều cái linh tinh, nó làm cho mình cảm thấy phiền phức ạ. Một lần mình ở trong cái, đáng lẽ tên của mình nó phải nằm trong cái danh sách đó, vì nằm trong cái danh sách đó thì có rất là nhiều cái lợi, có rất là nhiều cái hời cho mình. Nhưng mà mình phát hiện ra tên mình không có trong đó, mà tại vì sao tên mình không có trong đó là tại vì người ta cập nhật điểm sai, mà sai ngay từ đầu luôn. Thế là dò lại rồi gửi thư, gửi mail cho cô, rồi gửi lên thầy, hiệu phó, hiệu trưởng các kiểu, thì cuối cùng là mọi người thì tất nhiên người ta phải giải quyết cho mình, nhưng mà nó mất thời gian khá là lâu, kiểu 2-3 tuần, xong rồi mình kiểu thấy phiền á. Đó, nói chung là những cái linh tinh, nói chung là nó cứ phiền một chút thế. Nhưng mà điểm cộng là gì? Đó là điểm cộng thứ nhất, đó là cái môi trường học tập ở trong lớp ấy nha. Thì khi ở Việt Nam á, mình khá là rụt rè, không phải rụt rè. Khi ở Việt Nam á, mình sẽ không bao giờ dám hỏi những câu mà mình muốn hỏi, và cũng không bao giờ nói thẳng những gì mà mình muốn nói, cứ im rồi tự suy nghĩ cho mình thôi. Hoặc là hỏi thì cũng hỏi bạn thôi, cũng chẳng dám giơ tay cô tại sao cái kia như thế, tại sao cái này thế nọ. Nhưng mà khi qua bên này mình thực sự được muốn nói gì thì nói, kiểu mình hoàn toàn có thể cắt ngang lời giảng của giáo viên để mình hỏi cái chỗ đó mình thấy không đúng cho lắm, hay là mình thấy không hiểu cho lắm, mình hoàn toàn có thể cắt ngang và hỏi. Và họ giải thích rất là bình thường, như kiểu một người hỏi thì một người trả lời vậy, nó không có cái vấn đề gì to tát các bạn. Khi mà các bạn được hỏi mà được trả lời như thế, thật sự là nó mở mang tầm mắt rất là nhiều, tại vì mình được hỏi, mình được giải quyết cái khó khăn của mình, tự nhiên mình sẽ biết nhiều hơn. Điểm cộng thứ hai đó là vì đa dạng văn hóa. Tại vì đa dạng văn hóa cho nên nhiều cái khổ, nhiều cái buồn cười lắm, nhưng mà mình thực sự là đã học được rất là nhiều. Khó là nhiều lúc các bạn đi nói chuyện á, cười sặc sụa, cười ngã nghiêng, mình lại bảo tại sao ông mày cười nhiều thế. Còn những cái mà mình nói là chỉ có sinh viên Việt Nam cười thôi, tất nhiên mấy đứa kia nó không hiểu, nó không cười được rồi. Thế nó rất là buồn cười, và nhiều khi nó tạo cho bạn một cái khoảng cách vô hình, như kiểu cái bức tường vô hình đó, để mà làm cho bạn cảm thấy ngại, không dám giao tiếp với các sinh viên khác. Nhưng mà nó cũng là cái mà làm cho mình càng muốn nói chuyện, càng muốn tìm hiểu và càng muốn được hiểu. Và cái thứ ba là những cái môn học mà mình được học ở bên đó vào năm nhất thì chủ yếu bọn mình học về gọi là đại cương, học về sự đa dạng văn hóa. Mình học những môn như là world culture này, tức là dạy về văn hóa của từng nước, từng vùng. Môn gì nhỉ? Business English Writing, tức là môn mà cái cách hành văn trong cái môi trường quản trị kinh doanh á như thế nào, thì nó cũng lại một lần nữa là văn hóa, tại vì bạn phải biết người ta như thế nào thì bạn mới biết được, đúng không? Môn Business Oral Communication đó lại một lần nữa là về văn hóa. Và cái nữa là Sustainability and Corporate Social Responsibility, tức là những cái trách nhiệm xã hội và phát triển bền vững. Thì đó là 4 môn mà mình cảm thấy nó thật sự có ảnh hưởng lớn tới cái suy nghĩ và cái cuộc sống của mình. Tại vì liên tục nói về văn hóa, liên tục nói về sự khác nhau, làm cho mình nhận ra là mình không phải là duy nhất trên cái cuộc đời này, Việt Nam không phải là cái văn hóa duy nhất, và bạn phải thực sự dẹp cái mà mình đã quen rồi sang một bên và mở lòng cho tất cả những cái văn hóa khác. Bạn phải thích nghi như thế nào
đọc sách rất là nhiều rồi, ở Việt Nam đọc sách rất là nhiều, là văn hóa khác nhau thì phải thay đổi để thích nghi, nhưng mà không, thì tưởng tượng cỡ nào cũng không ra là như thế, tưởng tượng như thế nào thì cũng không thể hình dung ra được là nó khác nhau như thế, và cái sự khác nhau nó gây ra nhiều trở ngại như thế. Mình cảm thấy nó quá hữu ích, cho nên đó sẽ là điểm cộng thứ ba mình nói về trường của mình. Dĩ nhiên nó vẫn còn những cái không tốt khác, rồi những cái tốt khác mà mình chưa mò ra, chưa biết đến, nhưng mà nghĩ lại cái lý do tại sao mình chọn thì mình cảm thấy nó hết sức hợp lý. Cho nên chốt lại là gì, khi chọn trường các bạn nên chọn một ngôi trường mà các bạn cảm thấy thực sự phù hợp với mình. Mình thích đi du lịch cho nên mình chọn trường này đấy. Nhận những ngôi trường mà phù hợp với điều kiện kinh tế nữa, tại vì mình đi nếu không có học bổng thì không bao giờ đi được. Và cái chuyện mà trường top hay là trường đỉnh, trường không điểm, trường gì đấy thì thực sự nó không quan trọng lắm đâu. Chỉ cần cái trường đó nó đã được chứng nhận là một ngôi trường thực thụ ấy, nó đã được có những cái chứng nhận quốc tế là đó là một cái ngôi trường uy tín đó, thì mình cứ theo học thôi. Hy vọng là các bạn cảm thấy video này có ích, và nếu có thắc mắc gì thì cứ comment bên dưới mình sẽ trả lời.